It's like how do we make this museum more engaging, more useful to the visitor in 30 years? Thế là có lẽ là P.2 thực sự là để tâm và suy nghĩ xem là chúng ta sẽ phải làm như thế nào để cho bảo tàng của chúng ta trở nên là có nhiều công chúng hơn nữa, công chúng lớn hơn nữa trong vòng 30 năm tới thì sẽ ra sao? So 30 years ago was 1983. 30 năm tức là 1983 30 năm trước. That was a different time, wasn't it? Cái thời kỳ 1983 thì chắc là rất là khác so với thời kỳ ngày nay đúng không ạ? How many here were alive in 1983? How many people in this room were alive 30 years ago? Vậy thì bao nhiêu người trong số các bạn ở đây tức là Put your hands up. tức là 30 năm trước thì ai đã ra đời rồi ạ? Những ai mà chưa có người chưa ra đời sau đó. Oh, so a lot of people. Okay, so of all the people who put your hands up, do you think that the world and particularly Hanoi's place in it is different than it was 30 years ago? Vâng ạ, với những người đã từng sống 30 năm trước đây thì các bạn thấy rằng là thế giới cũng như Hà Nội đã có nhiều đổi thay trong vòng 30 năm qua không ạ? If you think yes, put your thumb up, and if you think no, go like this. Nếu mà các bạn thấy là đồng ý là có rất nhiều sự thay đổi thì các bạn giơ tay lên thế này, nếu không thì là không. Well, everyone who was alive 30 years ago, put your thumb up or wave your arm. Hold up high. All right, so everyone who pretty much thinks the world has changed. Vâng ạ, như thế là gần như tất cả các bạn đều đồng ý với nhận chính rằng là thế giới đã thay đổi trong khoảng 30 năm qua. But it's clear that you're right. Vâng, tất nhiên là không rõ ràng là các bạn đúng ạ. Hanoi is now a global city. Hà Nội bây giờ đã là một thành phố toàn cầu rồi. It's the center of a booming economy. Và bây giờ lại là trung tâm của nền kinh tế Hà Nội. People come and go. Mọi người đến rồi đi. People within Vietnam can travel a whole lot more. Thế là mọi người ở trong đất nước Việt Nam cũng đã đi lại đi du lịch rất nhiều như thế đó. Now with computers and information technology, education is key to survival. Thế là vào cái thời kỳ này khi mà máy tính cũng như là các thông tin trở nên rất là quan trọng thì giáo dục là quan trọng nhất, là giáo dục chính là cái mà để chúng ta có thể đủ cả. So making the museum and all the culture and history and identity, because you know when you go through that museum, you can see that there are at least 2,000, about 3,000 years of Vietnamese thinking and culture and identity in that museum. If you look and if you have somebody who can explain it to you. Vâng, nếu mà các bạn đến thăm bảo tàng mỹ thuật Việt Nam và các bạn xem ngắm mà có ai đó giải thích cho các bạn thì các bạn có thể hiểu rằng là cái nền lịch sử, cái nền văn hóa là hơn 2.000 năm đã hiện diện tại bảo tàng này. But not everyone, only a very small percentage of people who go to that museum can understand that all that message there. Tôi nghĩ rằng là một số lượng rất là nhỏ, một số phần trăm rất nhỏ những người đến thăm bảo tàng mỹ thuật Việt Nam có thể hiểu được những thông điệp đó. But the ideals and values and culture that is inherent in it are incredibly important as people move into the future. Và những cái giá trị những ý tưởng, giá trị đạo đức cũng như là văn hóa mà đã truyền tải thì nó rất là quan trọng đối với các thế hệ tương lai. I mean, one could, as an American, I say that's one of the most unsettling natures of being American is that there's not clarity about the common values, and so there's no common, you don't know where you're from, so it's hard to know where you're going. Đối với nước Mỹ rất là khác ở những thì chúng tôi cũng chưa có một cái giá trị chung về cái lại bản sắc của mình, không rõ là mình được từ đâu, không rõ là mình sẽ đi đâu trong tương lai. So the revolutionary, the museum of the revolution is just as, if not more important than the art museum. It really needs to tell you what happened, where you were, where you're going. Thế vì vậy cho nên tôi nghĩ rằng là cái bảo tàng cách mạng Việt Nam nó sẽ phải quan trọng hơn, cả giữ một vai trò quan trọng hơn rất nhiều so với bảo tàng mỹ thuật Việt Nam trong cái việc là giáo dục hay là cho các bạn biết là trước đây chúng ta là ai và chúng ta sau này chúng ta sẽ đi ở đâu. Now I've heard that the Revolution Museum has joined up with the National Museum
museum, and they're going to build a new building way out by the airport. Và tôi cũng có được nghe nói rằng là bảo tàng cách mạng Việt Nam cũng đã xác nhận bảo tàng lịch sử Việt Nam và các bạn Việt Nam có kế hoạch xây dựng bảo tàng mới ở sân sân bay. Sounds to me like you're going to be pissing a couple $100 million down the toilet again. Và theo tôi thì nếu mà có lẽ tôi có một cảm giác rằng là không cẩn thận thì chúng ta cũng lại sẽ làm một sự lãng phí gần như là lấy tiền của chúng ta sẽ được sử dụng chính về. Who's going to go to the airport to visit that museum? Okay, I stop now. What's next? What's next? All right, so let's talk about the Mother Goddess exhibit. You've been very generous to listen to me. So, I mean, this exhibit is the part of a great museum. Cái phần trưng bày này thì là một phần của cái bảo tàng tuyệt vời, cái phần trưng bày của And the people in this museum took a real chance. Chúng ta ở đây thì các cán bộ của bảo tàng này thì đã lấy thời cơ, chấp lấy thời cơ. They took a chance by deciding to look at a topic that for many years was illegal and is now something like on the margins. Thế là bởi vì họ đã lấy cái cơ hội này để nhìn nhận hay là lý do để giới thiệu một cái vấn đề, một chủ đề, một cái đề tài mà trước đây cảm giác là như là cấm kỵ, và những ngày nay thì khá hơn, nhưng mà cũng là như là họ rất là chưa được trình thống. But that religion is at the very heart, not the heart, but it's certainly at the center or near the center of Vietnamese culture and identity. Thế mà tuy nhiên cái vấn đề đó, vấn đề đạo mẫu chẳng hạn thì nếu như không phải là trọng tâm của nền văn hóa thì nó gần như là chúng một vai trò rất là quan trọng trong đời sống trong nền văn hóa của mình. A lot of famous generals are in the pantheon. Bởi vì có rất nhiều các cái vị quan trong cái quan ở trong cái đạo mẫu này, cũng như là rất nhiều các cái cung mà chúng ta giới thiệu ở đây thì là rất quan trọng. It espouses ideals of virtue and selflessness, the kind of values that collectives need in order to get along. Bởi vì là qua cái đạo mẫu này thì là nó có được cái giá trị chung, cái giá trị của cộng đồng mà người cùng nhau chia sẻ có để có được cuộc sống nó tốt đẹp hơn, giá trị về đạo đức, giá trị về tự thân. And also, because it has like the mandarins and that whole Confucian structure, it's a tie back to that large cultural current through Vietnamese culture. Vâng, bởi vì là ngay trong đạo mẫu thì cũng có rất nhiều các liên quan lại mà đấy là phần nào đó là cái nền văn hóa của đạo cái hội tự đã ảnh hưởng vào vấn đề văn hóa Việt Nam trong rất nhiều năm. Now, I mean, the great thing about what this museum did was that what they did is when I showed up, I asked what they wanted the exhibit to do. And they said, we want the exhibit to embody the spirit of this religion. Và khi tôi bắt đầu xuất hiện vào dự án của cái bảo tàng phụ nữ thì tôi hỏi các hộ bảo tàng là vậy thì các bạn muốn trưng bày bảo tàng này như thế nào? Thì họ trả lời tôi rằng là chúng tôi muốn là trưng bày thể hiện được tinh thần của đạo này. Now, I mean, you all can go upstairs after this lecture. It's a good exhibit. If you want to blow through in 5 minutes, you can do that. If you want to take longer, you can do that. So I'm not going to show you a picture of it because it's right upstairs. Bởi vì là cái trưng bày nó ngay ở trên tầng của tôi, cho nên là có lẽ là chúng ta sẽ đi xem một phút là nếu mà các bạn trên đây sẽ không giới thiệu các hình ảnh ở đây. So as an exhibit designer, what made it so fun was that
it has to operate not just on the intellectual level, but it also has to operate on the level of your body. The body has to feel good in it. You have to sort of like enjoy, you have to feel. The curators, the director asked me to make people feel things. Vâng, ở đây thì là những cái nhà giám đốc bảo tàng cũng như là curator của trong bài này đã đặt ra cho tôi một câu hỏi là làm thế nào là tôi có thể thể hiện được không chỉ là những cái tri thức về những cái nhận thức ở trong đầu mà phải cảm nhận được làm thế nào để khách tham quan phải cảm nhận được cái tranh này, cảm nhận được thế nào là cái tác này. And you know, actually, the design of the exhibit was not done by me, it was done by us together. Me working with the curators and working with the director. You know, we worked together, we played, and we had ideas. Like it's their idea to use the fabric between the different areas. We had a lot of fun coming up with the ideas, and it wasn't just me doing it, it was us. We did it together. Và để mà thiết kế cái trưng bày này thì không phải là chúng tôi, không phải là tôi thiết kế trưng bày này, mà là chúng tôi cùng thiết kế trưng bày này. Tôi cùng với các cán bộ bảo tàng, với các chuyên gia, chúng tôi cùng nhau trao đổi, suy nghĩ là cùng nhau, và thậm chí là trò chuyện rất là vui vẻ để ra được các ý tưởng, và thậm chí là cái ý tưởng để sử dụng các cái ngăn cách bằng các hiến phạm với lại sự. And you know, some people have said, "Oh, that's the American way of doing exhibitions," and comparing that to, say, the permanent exhibits at the Women's Museum, and that's the French way of doing exhibitions. Có những người thì người ta cho rằng là cái cách đấy là cách mà người Mỹ làm trưng bày, nhưng mà so sánh với lại cái cách của người Pháp làm trưng bày cái tòa nhà phần trưng bày thường xuyên là do các người khác, và đây là cách của người Mỹ làm. But I hope that you can see that for me it's not about the style, it's about what I design with the people I'm working with to try to communicate what they want to communicate in their deepest, wildest dreams. Và tôi thì tôi không quan tâm lắm đến cái việc là phong cách đó là phong cách nghĩa là phong cách Pháp, mà tôi thì rằng là cái sản phẩm thiết kế trưng bày này là của chúng tôi là làm nào để truyền tải tốt nhất tất cả những gì mà cán bộ bảo tàng mong muốn truyền tải với công chúng. You know, the Women's Museum wanted something very colorful, very engaging, very beautiful, very almost feminine in a certain way. Thế mà bảo tàng nữ thì muốn tất cả những gì là đẹp, màu sắc rực rỡ và nói rằng là nó rất là nữ tính. I designed exhibits for Harley-Davidson motorcycles, where the exact opposite is what they wanted to convey. Đúng là trong đó trước đó thì tôi đã thiết kế cho một cái bảo tàng mô tô, cho nên là phong cách là khác. They wanted steel and power and energy and roar. Tức là họ thích sản phẩm mạnh như thế là sắt thép, thật là mạnh, rất là năng lượng. And I don't have time to show you the Harley-Davidson, but I'll give you my card. I'll put them up here in the corner. You go to my website, you can see the Harley-Davidson. It's a cool exhibit. So all I'm saying is that, you know, form is only important enough as to express the content. Vâng, tức là ở cái trưng bày về các mô tô hay là nó trên mạng các bạn có thể xem rất là thú vị. Nhưng mà theo tôi thì cái hình thức chỉ là một cách để mà truyền tải cái nội dung bên trong của tôi. You know, when I go to bed, I wear pajamas. Chẳng hạn khi mà tôi đi ngủ thì tôi mặc pyjama. In the winter when it's snowing, I wear boots and I wear a coat, a heavy wool winter coat. Nếu như mà những người sang trọng nào thì tôi lại là sang trọng, đúng là bao đây chẳng hạn. When I want to go to the beach, I wear a little skinny bathing suit. Nhưng mà nếu mà tôi ra để đi ra bãi biển thì tôi chỉ mặc đồ bông thôi. So, if I'm designing an exhibit for a history museum, I'm going to design it differently than if I design an exhibit for an art museum, or if I design for a women's museum. You know, there's not. I don't have one style. It's not like, okay, this is the style and we do everything the same way. It's like, okay, so what does this content need? Chính vậy cho nên là nếu như tôi mà thiết kế cho bạn lịch sử
rất là khác, thiết kế cho bảo tàng mỹ thuật rất là khác thiết kế cho bảo tàng cũng đúng. Chính vậy cho nên là tôi không có một phong cách, không phải một phong cách, mà khi tôi đến thì tôi sẽ là gặp và đến với họ. Vậy thì cái chủ đề của các bạn hay là cái nội dung mà các bạn mong muốn truyền tải là gì? Okay, and just because you know, I may not get a chance to meet all of you, I'm going to pass my cards around. Take one, pass it on. In case you're too shy, please write me. Và tôi không có thời gian, có thể có đủ thời gian để hỏi tất cả các bạn. Các cái trên đây thì các bạn cũng có chia sẻ. Tôi cũng chia sẻ rất là chân thành là tôi đến Việt Nam ở đây để tôi rất là yêu quý Việt Nam. And I like it when I'm here for like a week-long visit. I wouldn't mind staying for a little longer. Và tôi ở đây sau lần này thì tôi ở đây hơn một tuần, nhưng mà tôi cũng có thể là suy nghĩ có thể tôi lại có thể là ở đây dài hơn, không sao. And also, you know, with the Women's Museum, we actually did a lot of work using Skype. Đúng là với bảo tàng phụ nữ thì Okay, so I should show you some images now, right? bây giờ tôi cũng xin giới thiệu các bạn một số So hình I'm going to show you quickly some images of exhibits that I've seen in America that I think they start to try to answer the queries that I've been addressing with you. Và tôi cũng muốn giới thiệu với các bạn một số hình ảnh ở các cái trưng bày ở bảo tàng bên Mỹ và tôi nghĩ là có thể là sẽ minh họa trên những phần trình bày của tôi. And you know, I always feel really uncomfortable when people say like, oh, in France or in America, you're more advanced, and you know, we're trying to like deal with the same questions that you are here. Và tôi cũng nghĩ rằng là các bạn chắc cũng không nghĩ là tại vì ở bên Pháp và bên Mỹ thì các bạn có nhiều điều kiện hơn, điều kiện tiên tiến hơn. Nhưng thực tế thì chúng tôi cũng như các bạn tôi cũng đều phải đối diện với các cái vấn đề tương tự như nhau. You know, on a superficial level, it's about like this story, that artifact. But on a deeper level, it's about who are we and why are we here and where are we going? What do we do with this life we've been given? Và nếu mà nhìn trên bề mặt thì là chúng ta làm những cái hiện vật về cái sáng và cái trưng bày, thì tôi nghĩ rằng là trong sâu thẳm thì là cái chính thức. Vậy thì là trả lời câu hỏi tại sao chúng ta là ai, chúng ta sẽ đi về đâu, tại sao chúng ta lại như là chúng ta bây giờ. Đấy là tất cả những câu hỏi mà tôi nghĩ rằng là trong sâu thẳm mỗi một trong chúng ta, mỗi luận là đều phải thể hiện. Someone at the Vietnamese Fine Art Museum yesterday resisted this idea I was telling you about museums having responsibility. And he said, well, no, museums are supposed to be a temple of art. Vâng, có những cái ý kiến thì lại phản bác lại cái ý kiến của tôi với nghĩa rằng là bảo tàng thì phải phục vụ cho công chúng. Nhưng mà có những người thì nghĩ rằng là bảo tàng nghệ thuật thì mình phải là một đề nghệ thuật cơ. And I think he was saying that we should just not do anything. We should just leave things the way they are. The art should just remain in and of itself like little goddesses and gods. Và tức là theo những ý kiến đó thì có lẽ là hiện vật chúng ta sẽ cần có thể tự cho nó tự nó lên mình, tức là đặt nó với tất cả nhận. Đấy là cái cách mà những người đó làm sao như vậy. And while I disagree with that approach, I agree that museums can be like temples in that they contain answers if you look for them about these profound spiritual questions we all have to face as human beings that we have used religion in the past for. And you know, there is something to it being a temple. It's not a temple where you go in, you can sort of like learn from the people who came before you. Vâng, tức là thực ra thì tôi cũng đa phần là tôi cũng không nhất trí với cái ý kiến đó. Tức là tôi nói rằng là bảo tàng nghệ thuật thì mình chỉ có thể là như là những cái vấn đề nghệ thuật thôi. Nhưng mà một phần thì tôi cũng thấy rằng là cũng đồng ý là với khía cạnh là nếu như là nó có thể trở thành một vấn đề nghệ thuật, nếu như mà người xem đến đó có thể hiểu được là tại sao nó lại như vậy. Tức là cũng giống như là nếu đã gọi là vấn đề nào cũng như là vấn đề tôn giáo thì phải hiểu được cái tôn giáo ở đây như thế nào. So we have like 13 minutes left
before P.2 is going to cut off my microphone. I'm joking, P.2. Vâng, chúng ta có khoảng 3 phút rưỡi để xem tranh, sau đó thì chúng ta cũng sẽ cùng đôi để giới thiệu các bạn. I'm just doing that more so I don't have to talk much longer than I. Anyhow, so I'm going to show some slides from some exhibits that I think start to address this, what I'm trying to talk about. How do you make a full screen image with this? Vâng, tôi cũng sẽ cố gắng giới thiệu một số các cái bức ảnh minh họa của các bạn trong điều tôi trình bày buổi sáng rồi. There's no stuff background, everything that's four different ethnic groups there living together. Nhưng mà ở ta này cũng có một mục đích khác nữa, là bởi vì Singapore thì có 4 nhóm dân tộc sống cùng với nhau. So part of their mission is to, help everyone feel like let's all get along. We're all brothers here. You may be Indian, you may be Chinese, you may be Malay, but we're all Singaporeans. Và họ có một cái sứ mệnh là làm thế nào để giới thiệu là mặc dù là có 4 nhóm dân tộc 4 nhóm người như thế, nhưng mà chúng ta cùng chung sống một cách đoàn kết và sống ở trong cùng một quốc gia, cho dù đó là người Ba Lan, người Ấn Độ hay là người Trung Quốc, nhưng mà chúng ta đều là người Singapore. So the art is not shown simply in a white room in a case with white walls. Và ở đây thì phần trưng bày này thì không phải là được giới thiệu trong một cái phòng màu trắng ở cái quần. Mình có phải trái chịu. Not crucial. Anyhow, where I use it. Ở đây thì tôi nói rằng là ở trong phần trưng bày này họ không giới thiệu hiện vật là giống như là đấy là chỉ là một cái hiện vật trên một cái bức tường trước một bức tường màu trắng, mà đây họ tạo một bối cảnh để cho bạn cảm thấy như là bạn đang đi vào trong một ngôi đền của Ấn Độ chẳng hạn. Ở trên thì ở phía trên đó là cái video chiếu về cái ngôi đền thật. Tức là họ tạo không gian để cho người xem có thể cảm nhận là đang đi đến một đền. So this is, I think this is Javanese art, I'm not quite sure, but this just shows how it's a very high space. It's like 5 meters high. Và ở đây thì hình như là của người Java này, nhưng mà không gian này rất là cao. So in some museums they would just have the artifacts down low and then that's it. Có nhiều bảo tàng thì có lẽ họ chỉ với một không gian cao như thế, họ chỉ giới thiệu hiện vật đặt ở phía dưới thấp và chỉ hiện vật một hoặc hai vật đặt như thế mà thôi. Now, what they decided to do is to use all that space above the case and sort of you put things to show some context. Nhưng mà ở bảo tàng này thì họ lại sử dụng cái không gian ở phía trên đó để họ giới thiệu và một số cái nội dung khác nữa. Now, this is not the most didactic of information. It doesn't help you explain. It doesn't help explain the artifact so much. Với cái phương pháp này thì cũng không phải là phương pháp sư phạm là thực sự là sư phạm lắm, tức là cũng không giải thích được cho các bạn rõ lắm về tình nhân vật ở dưới đây. So I would argue that you could do further than that. You could make some of that information more didactic, more explanatory. Thế và tôi nghĩ rằng là ở đây thì họ có thể đưa thêm một số thông tin nữa về các nhân vật hay là bối cảnh các cái tổ lính họ giới thiệu này để đưa thêm thông tin. And there's a museum in New York City called the Rubin Museum of Himalayan Art that does this very well. Thì có một bảo tàng ở thành phố New York tên là bảo tàng Rubin, họ đã làm cái cách trưng bày giới thiệu rất là hiệu quả. And I brought photographs over, but I misplaced the disc. So if you remind me, I will post those photos online, Facebook or whatever. Rất tiếc là tôi cũng đã chuẩn bị các ảnh của các bạn đó rồi, nhưng mà không biết là cái DVD nó ở đâu chưa tìm thấy, cho nên là tôi không có ở để giới thiệu các bạn hôm nay, nhưng mà tôi sẽ cố gắng là đưa lên trên trang web. But one you have to remind me because I'm not going to remember on my own. Yeah, nhưng mà nếu mà các bạn có thể nhắc tôi thì tôi sẽ nhớ. So this is just to show you the opposite. This is more of the white room. Đây thì lại là một cái phần trưng bày lại là như là trái ngược với phần trưng bày
kia là trên một cái bản tường trắng, thì hiện vật trên tường trắng. This is the white room. This is, I don't particularly like this way. Okay, so basically these are artifacts that are from Asia, and you don't know why, they're just like things in there. Đây là một cái phần trưng bày giới thiệu về các hiện vật này của châu Á. Thế nhưng mà ở đây thì xem thì cũng không hiểu, chúng ta cũng không hiểu là tại sao các hiện vật đó lại được giới thiệu như thế này. And the exhibit designer has done nothing to try to help you understand why these scraps of bone and metal are in this case. Và những cái người thiết kế trưng bày cũng đã không cố gắng để giải thích cho người xem hiểu là tại sao những cái xương hay là mảnh xương hay là những cái mảnh kim loại lại được treo trên tường như thế này. Instead of trying to help you understand why these things are considered valuable for their cultural heritage reasons, they just made them pretty by putting them in a case that's sort of translucent. Và thay vì cái việc là cố gắng giải thích cho người xem hiểu là các hiện vật này có giá trị đối với cái nền văn hóa đó ra sao, thì họ chỉ làm cách là bày cho nó đẹp trên tường như thế này rồi trông cho nó đẹp hẳn. So I'm showing this as what not to do. Tôi giới thiệu với các bạn thế này để nói với các bạn rằng là có lẽ chúng ta không nên làm theo phương pháp này nữa. Now this is these are all slides from a great little temporary exhibit I saw at the Kennedy Center in Washington, D.C. Đây là những cái hình ảnh mà tôi chụp ở trong phần trưng bày tạm thời tại trung tâm Kennedy ở Washington, D.C. So it was a festival called Maximum India. Đây là trong một cái liên hoan gọi là giới thiệu về Ấn Độ, nơi giới thiệu về Ấn Độ. And so it's temporary. They didn't have a lot of money to do it, and they didn't have, the most rare, most beautiful, most important artifacts in the exhibit. But they had a lot of great artifacts. Vì đây là một cái trưng bày tạm thời, cho nên là họ cũng không có nhiều tiền để mà giới thiệu hay là để mua những cái hiện vật thật là đẹp, thật là xuất sắc, thật là có giá trị. Mà tuy nhiên cũng có một số hiện vật có giá trị. When you walked in, and this is part of a festival of Indian music and theater, and there were 5 or 6 exhibitions at the Kennedy Center. This was one of them. Và ở đây thì nó là trong một bối cảnh là cái lễ hội về văn hóa Ấn Độ, cho nên nó có cả âm nhạc, có cả các hoạt động khác nữa, và có khoảng 4-5 phần trưng bày như thế này, thì đây là một trong số đó. So this exhibit was about showing the mix of high and low culture in India. And when I say high and low, I think high is rarefied and low is folk culture. Ở đây thì là muốn thì rất là rõ cái nền văn hóa cao và văn hóa thấp của Ấn Độ. Cao thì là văn hóa cao, nhiều văn hóa dân gian thì được coi là văn hóa thấp. And I think that they wanted to show the incredible diversity of art and culture in India. Ở đây tôi sẽ cố gắng là giới thiệu cái sự đa dạng trong nền văn hóa của Ấn Độ. This is only a detail of the tableau that one sees when one enters the exhibit space. Và đây chỉ là một trong cái Tableau is like this thing you walk in. It's a sculpture that's hanging from the other side of the ceiling. Đây chỉ là nên là cái pano bạn nhìn thấy thì các bạn bước chân vào phần trưng bày thôi. So this is just a detail of it. But what it was is they made the map of India, and they made it using various folk art items from those regions. So like actually this little doll here, this no battery here. The doll down here is from that area in India, and these pieces here are from those areas. So there's sort of a relationship. Ở đây thì là các bạn thấy rằng là họ đã sử dụng các cái hiện vật mà giới thiệu về từng cái vùng văn hóa khác nhau để làm thành một cái bản đồ của Ấn Độ. Nhìn lên đây thì thấy rằng là mỗi một cái là cái biểu hiện sự chẳng hạn như là búp bê thì nó là đúng từ nó nằm cái vùng nào thì nó là đúng từ cái vùng đó đấy. And so, in the exhibit, instead of spending money on these very elaborate cases,
that were all white and pristine. Và ở trong trưng bày này thì họ cũng không dành quá nhiều tiền để mà sản xuất các cái tủ kính nó quá là cầu kỳ. They took the ubiquitous Indian bicycle and made that a stand for displaying artifacts. Chính vì vậy cho nên họ đã dùng các cái xe đạp của Ấn Độ để làm nên cái giá để trưng bày. And they blurred the distinctions between what like okay, at the back end of the bike you can see there's a little video monitor. Đấy, các bạn nhìn thấy rằng ngay ở dưới rằng là chỗ cái đuôi của xe đạp thôi là thấy là một cái màn hình máy tính. These pieces are not exactly folk art, but they're not exactly high fine art either. Đấy, và các hiện vật ở trên này thì giới thiệu hai hiện vật này thì không thực sự là văn hóa cao, nghệ thuật cao cũng như không thực sự là nghệ thuật dân gian. So instead of being all prissy about, well, they don't think that's not the way you're supposed to do things, they just said, let's mash it all together and see what comes out of it. Và ở đây thì họ chủ yếu họ quan tâm đến cái việc là chúng ta đã cứ giới thiệu để xếp đặt nó vào nhau để xem ra như thế nào mà không phân biệt rõ là chúng ta cao chúng ta thấp. That here again is another version of the same thing where they have, again, it's not fine art, but it's not folk art. Và đây cũng là một cái ví dụ như thế, tức họ làm mờ cái ranh giới giữa cái nghệ thuật cao với nghệ thuật thấp, cho nên là cái nghệ thuật này nó cũng không phải hiện nghệ thuật cao hay nghệ thuật thấp. It's a great idea. They're using the bikes to make platforms for the art. Và tôi nghĩ rằng đây là một cái ý tưởng rất là hay, rất là độc đáo khi mà sử dụng cái xe đạp để làm giá đỡ trong cái này. Now this piece of art is actually that's fine art. I mean that's something that's directly central to the rich Indian mythology and culture. It is a very valuable piece. Vâng, và đến đây thì chúng ta thấy đây thực sự là một tác phẩm nghệ thuật, thể hiện cái nền văn hóa rất là quan trọng của Ấn Độ. But it's not treated like some sort of prissy thing. It's just out there because in India everything is mashed together. Nhưng mà ở đây thì là ở người Việt Ấn Độ thì mọi thứ thì nó cũng không hòa quyện với nhau, cho nên là cái nghệ thuật này, cái tác phẩm này cũng được giới thiệu với một cách tương tự như vậy. Like in a certain way, here in Hanoi, things are all mashed together. Cũng tương tự như ở Hà Nội thì mọi thứ cũng không có một ranh giới rất là rõ ràng giữa cái cao hay cái thấp. And if you look over in the background right, you can see they have video in the background. Nếu mà ở phía đằng sau bên tay phải các bạn thấy là có một màn hình video. And then if you look over to the left, you see that there's a milk canister off the left side of the bike. Và ở bên tay trái thì lại có một cái thùng đựng sữa. So they're mixing up high art and just utilitarian objects. Và như vậy là họ đã sắp đặt hoặc là sắp xếp những cái hiện vật đời thường với lại những các tác phẩm nghệ thuật. But all of this collision of different elements that would be incredibly wrong in a fine art museum works to give the visitor a much richer sense of the culture from which these artifacts come. Thế nhưng mà cái ý tưởng mà chúng ta theo cái cách là kết hợp cả những cái đời thường với cái tác phẩm nghệ thuật này thì có thể là trong con mắt của bảo tàng mỹ thuật hay là nghệ thuật thì là không đúng. Thế nhưng mà cách trưng bày này lại cho khán giả hay là những người đến xem cái bản được về văn hóa rất là rõ ràng. And just here's another one of these things. These are the canisters that, like here in Vietnam, people ride around with like rattan baskets with pigs in the back and chickens and ceramics. In India, they ride around with big jars with milk and other food on the back. And so that's the same as this fine art, and then they also have a little video on the back of the bike. Vâng, ở đây thì các bạn thấy là ở đây cũng tương tự như ở Việt Nam thôi, thì là những người gánh hàng rong có thể người ta chở đèo hoặc là đi xe đạp, hay là người nghèo hoặc cũng thế, người ta có thể hoặc là chở gốm hoặc là chở các cái đồ dùng, thậm chí là chở lợn. Thì bên Ấn Độ cũng vậy, người ta cũng chở đi, tức là chúng ta có thể nhìn thấy những cái hình ảnh mà các cái tác phẩm nghệ thuật lẫn với các cái tác phẩm thường ngày đời thường, và đằng sau cái xe này thì cũng có một màn hình video. So whereas upstairs in the Mother Goddess exhibition, we created new walls and we painted them and we put things in there to create the feeling of the culture. Here, there's no paint, there's no
constructed walls. They just assembled different artifacts. Thế và ở trên cái phần trưng bày đạo mẫu thì chúng tôi đã phải tạo nên các cái bức tường giả, chúng tôi sơn màu sắc ở kia. Nhưng với trưng bày này họ không có sơn, cũng chẳng có các cái màu đơn giản, chỉ là đầy các hình tượng như thế này. And while it might look different, it has a very similar effect. Mặc dù có thể là cái phần trưng bày này trông về hình thức rất là khác, thế nhưng mà cái hiệu quả, cái hiệu ứng thì có thể là tương tự như với là lần xem phần trưng bày của trưng bày đạo mẫu. So that is another illustration to me of why form in design should be secondary, not primary. Thì đấy là cái minh họa cho cái lý thuyết, cho cái suy nghĩ của tôi là trong thiết kế trưng bày thì cái hình thức thể hiện thì ta nên đặt cái thứ hai là cái quan trọng nhất là cái nội dung của cái truyền tải là gì. Just another great, these are great artifacts that, they are not high artifacts, they're not low artifacts, they are India. And they're on the back of a bike, and there's a video in the background showing the street scene from India. Vâng, ở đây lại là hai cái hiện vật này cũng rất là đẹp, không thuộc loại hình là hiện vật nghệ thuật cao hay hiện vật thấp, nhưng mà rõ ràng nhìn thấy đó là Ấn Độ, là Ấn Độ, và đằng sau ta thấy có một màn hình video cũng phong cảnh của Ấn Độ. Now, I don't know, this is not an academic exhibition, it's not about proving a scholarly point. Ở đây thì không phải là cái sự bày mang tính là quá là hàn lâm để chỉ dành riêng cho những nhà nghiên cứu. But I do know that almost 500,000 people went to this exhibit. Nhưng mà tôi được biết rằng là khoảng nửa triệu khách tham quan đã thăm phần trưng bày này. And there was no advertising, it was all word of mouth. People said, "Oh, you've got to go see this exhibition." Và tôi biết rằng họ không hề có quảng cáo, nhưng mà đây là chỉ có tức là truyền miệng cho người nọ truyền cho người kia, và chúng ta cần phải xem phần trưng bày này. And I went with my son, he was then 2, and he had a great time. Và tôi đã đưa con trai tôi đến thăm phần trưng bày này, và cậu bé đã có một thời gian rất là thú vị. And I hope and I expect that a 2-year-old or a 3-year-old upstairs in the Mother Goddess exhibit would have fun too. Nhưng tôi mà con trai của tôi thì 13 tuổi thôi, tôi cũng hy vọng rằng là những cô bé 2-3 tuổi khi đến thăm phần trưng bày ở trên tầng này cũng cảm thấy thú vị như vậy. So I'm going to show you one last exhibit, and it's sort of keeping in this is at the Brooklyn Museum of Art. Brooklyn is one of the 5 boroughs of New York City, for you, those of you who don't know. Tôi xin giới thiệu một cái ví dụ nữa. Đây là bảo tàng nghệ thuật của Brooklyn. Brooklyn là một trong các cái quận như là cộng đồng của New York. And here they deliberately set about thwarting the typical fine art museum tradition of putting individual things in individual cases and separating them and putting in little nice white boxes. They did the exact opposite of that traditional way of doing things. Ở đây bảo tàng này thì họ lại là cái trưng bày là ngược lại hoàn toàn với lại những cái gì chúng ta trông đợi ở bảo tàng nghệ thuật, đó là các cái bảo tàng nghệ thuật chúng ta nghĩ rằng là hiện vật phải được từng hiện vật riêng, đặt riêng trong từng tủ kính và có ánh sáng chiếu rọi vào. What they did is they took a lot of artifacts from their collections from different cultures, and they took a 1,000 square feet, like a 200 square meter room, and just put it all in there and put it next to one another so that the artifacts from different cultures resonate with one another. Thế và ở đây họ đã lựa chọn cách là họ dành riêng một phòng ở 250 m² và họ lựa chọn các hiện vật thuộc các nền văn hóa khác nhau mà họ có ở trong kho của họ, và họ giới thiệu đặt ở đây để tự thân là các hiện vật của các nền văn hóa đó lại tự là nổi bật lên kho của mình. So you can see here in this central tower, there's a number of Buddhist artifacts and Asian artifacts, and they are below site level, they're above site level. They broke every rule that you're supposed to do as an exhibit designer. It doesn't work with that. This is a tower. That's a tower, and you've got Buddhas all there. The person is that high, so they can't see. Like in a traditional museum, that would be
forbidden to have objects where people couldn't look at them directly. But that's not the point of this exhibit. This point is about how many different cultures exist in the world and exist in Brooklyn. Ở đây thì các bạn thấy rằng là ở giữa một cái cổ tức là cái phần chính chủ yếu trưng bày đúng là rất là Pháp, cả tượng Phật khác nhau. Thế và nếu mà chúng ta nhìn thấy là cái người stand bên cạnh thì rất là khác so với cái tượng này. Nếu mà theo về mặt nguyên tắc bảo rằng thì các cái tượng kính này là không thể được, không ai có thể nhìn thấy các hiện vật trên kia. Nhưng mà tuy nhiên là mục đích của cái phần trưng bày này thì lại là muốn đưa ra một cái thông điệp là chúng tôi có rất nhiều nền văn hóa khác nhau, và ở bảo tàng nghệ thuật của Brooklyn thì chúng tôi có rất nhiều hiện vật hay là đại diện hiện vật của các nền văn hóa đó. So, I mean, only in exhibits like this could you have this beautiful, Buddha. I don't know what that is, but it's some Buddhist deity underneath like a 13th century Flemish painting next to a 18th century painting from Italy. I don't know what it was. Vâng, tức là ở đây các bạn có thể nhìn thấy trong cái hình ảnh này là những cái tượng Phật chắc là có thể được chế tác từ thế kỷ 13 của châu Á, sau đó là bên cạnh một cái bức tranh của châu Âu khoảng thế kỷ 18, tôi không rõ một bức lắm, nhưng mà đã thành với nhau như thế. The point of the title of this exhibition is about, it's called Connecting Cultures. Bởi vì là cái tiêu đề của cái trưng bày này thì nó là kết nối các nền văn hóa. And the design of the exhibition is to try to encourage people to make connections between artifacts from different cultures. Và cái ý tưởng trưng bày ở đây đó là giúp cho người xem có thể kết nối được với các nền văn hóa và các hiện vật của các nền văn hóa khác nhau. But they could only do that if they threw out every rule in the book about how to display art. Và để mà nếu mà muốn đạt được cái mục tiêu như thế thì họ phải làm cái cách là phá vỡ hết tất cả các cái quy tắc hay các cái nguyên tắc để giới thiệu các tác phẩm thì họ mới có thể làm được điều đó. Just trying to be very quick. These are, various different mirrors in the collection, and they come from different periods, and they put those against the wall. It's like a 5-meter high wall. No one can see those things up close, but you can see them from across the room, and you understand what's going on. Và ở đây thì là có rất nhiều các cái gương khác nhau, các cái gương từng cái thời được chế tác ở các cái giai đoạn khác nhau. Nhưng mà rõ ràng là không ai có thể là nhìn thấy nếu không ai có thể đạt được các cái sự hiểu là xem đó là những cái gương từ thời kỳ nào như thế nào. Nhưng mà đứng từ xa nhìn vào cái này thì là các bạn có thể thấy là người xem có thể thấy là có rất nhiều các gương có nền khác nhau. This is another example of the entire space of the exhibit is activated. It's a very rich experience. It's a limited space, but there's so much, and it's not like you just have a narrow band of art that's about between 1 meter and 2 meters, and everything else is white. Và ở đây thì các bạn thấy rằng là trong một khoảng không gian rất là nhỏ như thế thôi, nhưng mà khi người xem vào đây thì có những cái cảm nhận rất là phong phú, những cái trải nghiệm phong phú. Nó không phải chỉ là có một cái dãy các cái bức tranh nghệ thuật, các tác phẩm nghệ thuật được bày trong một cái khoảng cách mặt đất là 1,5 mét trên 2 mét hay gì đó, và đây là nó phá vỡ cái đó. Now, what that means is that not everybody can go up and study the tiny detail on top of one of the mirrors that's at 3 meters off the floor. But let's be honest, how many of us look at every detail of every piece of artwork in the museums we go to? Và trên thực tế thì là chắc chắn là cũng sẽ không có ai để là cố gắng và tìm hiểu từng cái chi tiết nhỏ ở phía trên từng cái gương này nó là treo ở cao là như thế nào. Thế nhưng mà trên thực tế là có bao nhiêu người trong số chúng ta đi thăm bảo tàng và xem từng chi tiết nhỏ như thế? Here's another example. This is like a 3-meter collection of ceramic pictures. Thế và ở đây thì là họ một cái bức tường khoảng 3 mét là trưng bày các cái bức tranh, các hình ảnh về gốm, Pictures are like they kind of the thing that you pour water. They're specifically for pouring food. They're like teapots, but they're still objects. They're not pictures. They are pictures. Tức là xin lỗi, đây là các cái
So a visitor can get up close to sort of like the first two levels, but you know, that's not the point. The point is this great variety of shapes and designs that we as humans have come up with. Và nếu như chúng ta xem thì chắc là chúng ta chỉ xem được khoảng từ 3 là cái hàng phía dưới trở xuống thôi, chứ còn phía cao là không khó là mình thấy được. Nhưng mà cái ý tưởng ở đây không phải là chúng ta xem chi tiết từng món như thế, mà chúng ta có được một cái cảm nhận về hình khối, về các cái loại hình, các cái hình nước khác nhau của từ các nền văn hóa khác nhau như thế nào. As you can see, that each of the cases is internally illuminated, so you can see it really pops. Like you can't help but see that when you walk into this gallery. Và các bạn thấy rằng là mỗi một cái ô mà giới thiệu hiện vật như thế này đều được chiếu sáng rất là đẹp và rất là nổi bật, cho nên là khi chúng ta bước qua phòng này thì điều gì mắt của chúng ta cũng được lên đó. That is forbidden in typical art museum practice. In museum practice, to sort of like put things together and make things pop and try to like use the light to. Thực ra đấy là những cái như thế này là hoàn toàn đi ngược lại với những nguyên tắc bảo tàng nói chung, chẳng hạn như là đưa có quá nhiều vật xếp đặt chúng cùng nhau rồi ánh sáng chói chang như thế. Bảo tàng nghệ thuật vẫn nghĩ là bảo tàng nghệ thuật là những ngôi đền phải là ngôi đền nghệ thuật thì chắc là không bao giờ thử nghiệm với cách trình bày này, hoặc không bao giờ nhất trí hoặc đồng ý với cách trình bày này. So hang with me, and I hope I've been of some use to you. And feel free to write if you have any questions. Remind me to post things. I'm honored to be able to be useful. Vâng, chương trình của tôi đến đây là hết. Rất là cảm ơn các bạn đã dành thời gian lắng nghe. Những tưởng mẫu tâm để tôi ở bảo tàng của tôi đây là cái câu chuyện có thể nói rằng là làm một cái ví dụ minh họa kết hợp làm việc giữa bảo tàng với một kiến trúc sư, một người thiết kế. Thì sau đây thì có lẽ là cái phần câu hỏi của các anh các chị bảo tàng phụ nữ thì cũng sẽ kết hợp minh họa luôn một số hình ảnh, và từ đó thì cũng đưa ra một số những cái kinh nghiệm trong cái việc phối hợp với chuyên gia nước ngoài để tổ chức một cái thiết kế. Và cái điều mà chúng tôi cảm nhận là rút ra được một cái bài học sâu sắc, đó là không có một người thiết kế nào giỏi mà có thể làm việc một lần được, mà người thiết kế đấy bắt buộc phải làm việc rất là hợp tác, rất là sâu với nhóm nghiên cứu thì mới có thể đưa ra một cái trình bày tốt được. Và chúng tôi sẽ đưa ra cái phần trình bày của mình qua cái quá trình làm việc với anh Trên. Không phải cái thiết kế đồ họa, cũng không phải thiết kế để làm thành ánh sáng, mà đây là thiết kế để truyền tải thông tin, thiết kế để làm sao kết nối được với mọi người. So you have to know what you're trying to communicate before you can start designing. Đương nhiên là như vậy, với cái cách hiểu như vậy thì các bạn phải biết là cái nội dung mà các bạn cần truyền tải là gì trước khi các bạn bắt đầu thiết kế. A list of artifacts is not what you're trying to communicate. Nếu mà chỉ có một danh sách các hiện vật thì không phải là cái mà các bạn muốn truyền tải hay là giới thiệu. You have to know what it is you're trying to say. It has to be simple. It has to be something like you have to be able to say it in one sentence. It has to be something that people can remember. Nhưng mà nếu chỉ có một danh sách các hiện vật thì thôi thì không phải là truyền tải thông tin, mà các bạn phải biết được là cái hiện vật đó nói đến điều gì thật là ngắn gọn, chẳng hạn chỉ trong một câu thôi, là để có thể là người xem người ta đi xem xong và người ta nhớ được. Often at the beginning of any project, I ask the client, what is it that you want the visitor to leave here thinking? Thế là cái câu hỏi tôi thường xuyên hỏi khách hàng của mình trước khi mà bắt đầu một cái dự án nào đó là vậy thì bảo tàng hay là các quý vị mong muốn khách tham quan sau khi rời khỏi bảo tàng nhớ được điều gì hoặc là học được điều gì. I mean, for the mother goddess, we wanted people to leave the exhibit thinking, hey, this is cool, this is really alive, this is really valuable, I know more about this now. Với cái trưng bày về tàng mẫu thì là chúng tôi mong muốn là
người xem sau khi rời khỏi bảo tàng họ nhận thấy rằng là đây là một cái bảo tàng là thật, một trưng bày thật là đẹp, và tôi đã cảm thấy rất là vui, tôi hiểu thêm về cái trưng bày đó, tôi hiểu thêm về cái đạo mẫu đó. Because what I understand, in the majority of the Vietnamese people, the Mother Goddess religion has something of a stigma. We wanted people, if they came in thinking that the Mother Goddess, people who worship the Mother Goddess were a little crazy or freaky, or we wanted them to leave thinking, hey, these people are just like me. You know, they may do things a little differently than me, but there's nothing wrong with what they're doing. Thế bởi vì là ở với đặc biệt là với cái đạo mẫu này thì thông thường nghe có thể là trong xã hội họ có cái cách nhìn nhận những người theo đạo mẫu có thể là coi họ là những người không bình thường. Thế thì ở đây bảo tàng muốn rằng là sau khi xem trưng bày xong thì khách tham quan sẽ có nghĩ rằng là không, họ cũng là những người như tôi, thế thôi, chỉ có cái cách làm của họ nó hơi khác, họ khác một chút thôi chứ họ không phải là người không bình thường. So, if we say that every exhibit should have at least 3 main communication goals, then one of the 3 main communication goals of this exhibit was to decrease the stigma of the Mother Goddess religion in the majority population. Nếu như thông thường thì một cái trưng bày là đặt ra ba cái mục tiêu mà có thể truyền tải về công chúng, công chúng, thì một trong những cái mục đích của cái trưng bày đạo mẫu này là làm giảm bớt những các cách hiểu chưa đúng của đa số người dân về đạo mẫu. And now I'm going to speak for Professor Wee, but I assume that one of the major goals of the VME is to help the majority population come to know more about the minorities and to sort of see how rich and beautiful a life and culture they have. Và tôi thấy không dám nói thay cho giáo sư Huy, nhưng mà theo cách hiểu của tôi thì là bảo tàng dân tộc Việt Nam một trong những cái mục đích lớn nhất đó là làm thế nào để giúp cho các cộng đồng dân tộc, tức là đa số người Việt Nam có thể hiểu biết thêm được về dân tộc thiểu số Việt Nam và nhận thấy rằng các dân tộc thiểu số có nền văn hóa rất là phong phú đa dạng. So one of the communication goals of the VME could be to decrease any stigma that ethnic minorities might have, and then also to sort of increase the appreciation for the ethnic minorities within Vietnam. Vậy thì là một trong những cái mục tiêu mà cần truyền tải thông điệp mà bảo tàng dân tộc Việt Nam đặt ra đó có thể là làm thế nào để tăng thêm cái niềm sự tôn trọng của các dân tộc đối với nền văn hóa của các dân tộc thiểu số. And in so doing, the VME serves the nation. It fulfills its responsibility to the taxpayers by helping make life better for the majority of people inside of Vietnam. Và làm được cái bảo tàng dân tộc Việt Nam như vậy là đã hoàn thành được sứ mệnh của quốc gia, tức là đã trả những tiền thuế, đóng góp của tiền thuế để làm cho cuộc sống trở nên tốt hơn khi mà đa số của đại đa số của người dân Việt Nam đã có sự hiểu biết hơn nữa và tôn trọng hơn nữa về văn hóa của các dân tộc thiểu số. Now, the tricky thing about this is that it's kind of hard to measure sometimes, but I think we all can agree that the VME does that. Tất nhiên là vấn đề này rất là khó để đo đếm được cho nó có cách chính xác, nhưng mà tôi nghĩ rằng là chúng ta Việt Nam đã làm được điều đó. I think Professor Hui asked me also, how do you sort of communicate to the different groups that come to the museum? Is that correct? Không biết là có phải câu hỏi của sư Minh như là hỏi tôi là vậy thì chúng ta sẽ làm thế nào để có thể là hướng tới là các đối tượng công chúng khác nhau đến bảo tàng không ạ? Đúng không ạ? You have to know what people know and what they don't know and what they want to know before they come into the exhibit, before you start designing and before you start writing a certain way. Và chính vì vậy cho nên là chúng ta là những người làm thiết kế, là những người làm trưng bày thì phải hiểu rất là rõ những đối tượng khác nhau của chúng ta, họ đã biết gì về chủ đề, họ chưa biết gì và họ mong muốn
gì trước khi chúng ta bắt đầu thiết kế hoặc là chúng ta bắt đầu viết các lời giải thích. So, just to give an example to illustrate this, I first met Professor Hui back in the year 2000 when I was working at the Museum of Natural History, and we were working on developing an exhibit about Vietnam in the Museum of Natural History. Tôi đã gặp giáo sư Huy lần đầu tiên vào năm 2000. Thời điểm đó thì tôi còn đang làm việc tại Bảo tàng lịch sử tự nhiên Hoa Kỳ. Và tại lịch sử tự nhiên Hoa Kỳ hồi đó cùng phối hợp với Bảo tàng Việt Nam chuẩn bị một cái trưng bày giới thiệu về văn hóa Việt Nam tại Bảo tàng lịch sử tự nhiên Hoa Kỳ. Now, doing an exhibit about Vietnam in America at that time was very risky. Để tổ chức một cái trưng bày giới thiệu về Việt Nam tại Bảo tàng ở Hoa Kỳ thời điểm đó thì rất là gần như là liều mạng. Because unfortunately, if you ask the average American what they think about when you say the word Vietnam, they think about war movies. Vâng, trên thực tế là rất là đáng buồn nếu như các bạn hỏi những người dân Mỹ, đa số họ Việt Nam là gì từ khi mà nghe đến từ Việt Nam thì họ liên tưởng đến điều gì thì chủ yếu là chiến tranh Việt Nam xem trên TV. So we had to find out, what did people know, what did they not know, what were they curious about. We also, because they were in America, there are very strong feelings about the war, not because of enemies in Vietnam, it has to do with the idiotic policy that caused the war within America and the way that it just totally fucked up the culture. There are enormous feelings in the culture about anything that has anything to do with the word Vietnam. Thực ra thì chúng tôi thời điểm đó là phải biết, là phải hiểu xem là công chúng Mỹ họ đã biết gì về Việt Nam, họ chưa biết gì và họ tò mò hay là họ không biết được gì. Bởi vì là cái điều đó ra Mỹ thì nó rất là lạ lùng, rất là ngốc một gì đó, bởi vì mỗi cái gì liên quan đến chiến tranh thì họ rất là quan tâm, và đặc biệt là chiến tranh Việt Nam. So we have to find out, so there, I think that there were a lot of focus groups with normal people, but we also had specific focus groups with Viet Q and veterans of the war, American soldiers who had been here and had fought. Chúng tôi đã phải tổ chức rất nhiều các cái buổi làm việc với các cái nhóm chúng tôi gọi là nhóm trọng tâm, trọng tâm đấy. Ngoài các vị tiểu gia là chúng tôi phải làm việc với các nhóm Việt kiều và các cái nhóm cựu chiến binh Mỹ đã từng tham chiến tại Việt Nam. Because the last thing you want to do, my uncle fought in '68, and his life has never been the same. It ruined him, and it wasn't Vietnam. It was the fact that he was sent here when he was 18 years old. He had no idea what he was doing, he didn't know why, but it totally ruined his life. Vâng, lấy một ví dụ như thế này là chú của tôi là sang Việt Nam tức là năm 18 tuổi và cái trải nghiệm ở Việt Nam đó là đã là thay đổi, là gần như là đã hủy hoại đời của chúng tôi. Lý do không phải Việt Nam, lý do không phải gì cả, mà đó là do ông đã bị cử sang Việt Nam và không biết để làm cái gì. Chính là sau đó hậu quả là cuộc đời ông đã bị hủy hoại. And there are a lot of people like that in America who got their lives totally ruined by being sent abroad to fight a war. Và rất nhiều người tương tự như ông chú của tôi là cuộc đời đã bị hủy hoại vì cái thực tế là họ đã bị cử sang một quốc gia nào đó để tham gia cuộc chiến. A war that we can see from the distance of history had no legitimacy. Và tất nhiên là chúng ta thấy rằng là có rất nhiều là các cuộc chiến tranh là nó không chính đáng. And when those people came back to America, they were not treated like heroes. Chính là bởi vì là khi mà những người đó quay trở về nước Mỹ thì họ lại không được coi là những người, bởi vì cái cuộc chiến đó không chính đáng. So a lot of people have a lot of hurt feelings about. They're walking around with a lot of hurt feelings that have something to do with the word Vietnam. Và tương tự như vậy thì
rất là tổn thương